Em sẽ nói quan điểm cá nhân của em. Nó có thể làm anh hài lòng hoặc không hài lòng. Ok. Nhưng mục đích của em là làm sao đó, nếu chỉ là giúp một chút cũng được, là gia đình của anh sẽ quay trở lại với nhau. Em có mấy ông đang ngồi tủm tỉm cười hoặc là mấy thất bại, nó không phải là một cái gì đấy đáng để xấu hổ. Và mình về nhà và muốn nói chuyện với mọi bạn bay mình sang để là mình. Xin chào anh Bill. Chào các bạn đang xem livestream. Anh Chào. Bill nghe rõ mà? Nghe rõ, giọng bạn rất rõ. Em tên là gì nhỉ? Mình tên là Tuấn. Tuấn năm nay bao tuổi rồi? Mình sinh năm 85. Dạ em chào anh ạ. Mình cứ gọi xưng hô bạn bè đi, nó thân thiện. Lắm mà đòi kêu mình là bạn, không có chuyện ấy đâu. Có đâu, ông cứ sực làm nghe, ông đổi trẻ lại, thời gian nó không cho nữa rồi. Tôi còn trẻ lắm. Ok. Tầm này tôi mới có 2x cơ, nói chuyện với mấy ông 3x là thấy tương lai nó mịt mù lắm. Rồi ok. Hôm nay anh có gì tâm sự với em nào? Mình muốn tâm sự cái chuyện gia đình của mình. Mình cũng trong thời gian mình cũng rất là khó xử. Mình cũng có nhiều cái suy nghĩ, nhiều cái dằn vặt. Chúng ta như thế này nhá. Em có một cái giao kèo với anh. Em với anh ngày hôm nay, em sẽ không khuyên anh gì cả, mà em muốn là anh cho em lời khuyên. Vì sao? Anh hãy kể cho em câu chuyện của anh và cho em lời khuyên. Em chắc chắn là phải lấy vợ rồi. Em không, vì nhiều lý do, gia đình rồi bản thân và rất là nhiều thứ nữa, em chắc chắn là phải lấy vợ rồi. Hôm nay em không khuyên anh, em không có cái gì để khuyên anh cả. Em muốn anh kể cho em câu chuyện làm sao đó để em hiểu chính xác chuyện gì đã xảy ra với em, để anh khuyên em. Anh đồng ý không? Rồi ok. Cái này thì mình cũng mỗi người một hoàn cảnh đúng không? Thì ok, mình sẽ kể câu chuyện của mình. Gia đình mình ở ngoài Ninh Bình. Mình thì thiên về cái tính mình của mình nó hơi nghệ sĩ một chút xíu. Thì ngày xưa mình có rất là đam mê nhạc rock. Thì mình có thi vào trường nhạc viện thì cũng đỗ nhạc viện. Nhưng mà bố mẹ thì hồi đấy thì cái thế hệ bọn mình thì bố mẹ thích những cái nghề mà nó gọi là bác sĩ, kỹ sư, hay những cái nghề mà gọi là xã hội người ta bây giờ vẫn thế chuộng. Và cuối cùng mình quyết định mình thi vào kiến trúc. Thì kiến trúc thì hồi đấy mình quyết định thi vào Sài Gòn, bởi vì mình ở Sài Gòn thì mình sẽ tách được với gia đình, mình có thể làm những cái thứ mình thích. Thế vào đây mình vẫn thi cả trường nhạc viện trong này, thì một lúc mình học 2 trường, đến năm thứ 3, thứ 4 mình đuối quá học không nổi. Thế là mình phải bỏ trường nhạc viện để học kiến trúc. Rồi nói chung là ra trường thì mình có quen với một cô bé. Đấy thì cô mới học đại học năm đầu thôi, cô ấy sinh năm 91, năm 2016 thì mình với cô đó quyết định là cưới nhau. Thì trước tiên thì nói về gia đình cô đấy chứ, đấy là một gia đình gọi là rèn nề nếp và gia giáo, gọi là người ta rất là quan trọng những cái thứ về danh vọng, địa vị, rồi những cái thứ mà chắc là bạn hiểu đúng không? Yeah. Và bản thân gia đình của cô bé đó thì cũng rất là kịch liệt phản đối. Nó không phải là cái chuyện phản đối ra mặt đâu, mà mỗi lần mà mình về nhà cô đó thì không thể bước chân vào nhà được. Cứ về nhà là các ông anh là đòi chém mình, thế. Nhưng mình cũng rất là kiên trì. Mình cũng bởi vì hồi đấy thì cô ấy cũng rất là đứng về phía mình. Trong cô nói là không có lấy được mình thì cô không lấy ai. Thì lại thế. Thì cuối cùng thì gia đình cũng phải chịu. Nhưng mà mình biết là trong cái tâm trí của mọi người thì vẫn còn một cái ác cảm với mình, rồi không thích cái kiểu người như mình. Đại loại thế. Người ta thích một cái kiểu người gọi là giống người ta. Em hiểu. Hai vợ chồng lấy nhau được 1 năm thì ở trong đây rất là hạnh phúc. Nói chung là hai vợ chồng thì cái chuyện mà mình và cô ấy thì mình rất là cưng chiều người yêu. Trong một cuộc sống xa hoa thì không có, nhưng mà ít nhất thì so với mặt bằng chung thì mình không để cho cô ấy thiếu thốn cái gì. Ví dụ điện thoại ra đời mới nhất thì cũng có, ăn ngon mặc đẹp, nói chung là xe cộ này nọ, là so với mặt bằng chung thì những cái bạn bè của cô đó và bạn bè của mình cũng vậy, nhìn với ánh mắt là ghen tị và rất ngưỡng mộ tình yêu của chúng mình. Thì cô ấy vẫn ở với mình. Rồi đến khi mà chuẩn bị sinh ấy, ba mẹ với mọi người bên gia đình cô ấy thì có nói là muốn đưa cô ấy về nhà để sinh, để cho tiện chăm sóc, có ba mẹ này nọ. Thì mình thì cũng không vấn đề gì, thì bảo là thì 6 tháng về đó sinh. Thì cái chuyện mà về ấy, thực sự là mình cảm thấy mình không được tôn trọng, nhưng mà mình không nói, bởi vì cái đùng một cái không ai nói cái gì với mình hết, mà tự nhiên cho một ông anh đưa một cái xe xuống và chở cô ấy về. Từ cái giây phút đó mình cảm thấy bị tổn thương rồi, nhưng mà mình nghĩ là đàn ông con trai không chấp nhận cái thứ đó, nên mình nghĩ là cô ấy về đấy thì nó tốt hơn. Bởi vì ở đây mình hàng ngày mình cứ đi làm, mà mình cũng không có cái thời gian, dù mình có muốn quan tâm chăm sóc cô ấy nhưng mà không đầy đủ được. Về đấy thì
nó lại xảy ra một cái chuyện như này. Gia đình cô ấy lại muốn kéo mình về đấy luôn. Gia đình cô ở Thế đâu là- nhỉ? Quê cô ở đâu nhỉ? Đắk Lắk. Khi sinh đứa con ra thì ông bà là chăm cho đứa con từ nhỏ cho đến lớn, cho đến thời điểm này là con của mình được 22 tháng rồi. Nhưng mà bây giờ ông bà nó nhất quyết là bà gia đình và bản thân cô ấy nữa cũng nhất quyết là không đi. Có nghĩa là muốn mình về đấy. Nhưng mà mình thì mình cũng có một thời gian ấy mà mình rất là cực khổ ở đây. Nói chung trong công việc của mình nó có một số trắc trở và mình phải giải quyết một số nợ là 150 triệu. Vì ngày xưa ấy, khi mà con mình mới sinh ra thì cứ một tháng là mình về 2 lần, thì mỗi lần mình về mình có đưa tiền cho bà ngoại hoặc là đưa tiền cho cô ấy để chăm lo cho đứa con. Đến tháng thứ 6 khi thằng bé 6 tháng thì cô ấy nó bắt đầu buôn bán online, thì cô ấy làm được rất là nhiều tiền. Còn việc con thì là do ông bà từ A đến Z rồi. Nói chung cô ấy không phải động về và con không phải chăm con. Khi mà cô ấy buôn bán được nhiều tiền và nhà mọi người cũng nhìn thấy như vậy thì muốn cô ấy ở đây, muốn tạo điều kiện. Nói chung cái ý tốt của gia đình ấy là muốn ở đây vừa là tiện chăm sóc cho con, với lại cô ở đây nhà cửa nó cũng rộng rãi thì cũng có thể là thuận tiện trong việc buôn bán. Đầu năm 2017 đầu không hai năm 18 chứ là mình bị mất việc và mình phải nói chung cái lỗi đấy do mình, thì mình làm sai sót thì mình phải đền bù thôi. Thì lúc đấy trong tài khoản của mình có 90 triệu thì mình dành hết cái số tiền đấy để trang trải cái chuyện nợ nần của mình, và mình cũng phải vay thêm. Gia đình phát hiện ra cái chuyện mình bị nghỉ việc thì cũng lợi dụng cái chuyện đó để kéo mình về đó kia, giống như kiểu nói là ở đây thì không có công ăn việc làm, người ta nghĩ vậy, nhưng mà người ta không biết là nói chung lúc đấy công việc của mình nó không ổn định thôi chứ không phải là không có việc làm. Thì bảo là về đây cho có vợ có con rồi, thì mình cũng nghĩ từ bé giờ thì ông bà cũng chăm con, mà ông bà cũng yếu rồi, thế là mình cũng từ bé con sinh ra thì mỗi tháng về được có mấy lần thì cũng không có tình cha con, thì mình cũng muốn về. Là đối với mình thì mình rất là quan trọng đứa bé, rất là yêu con mình, thì mình cũng suy nghĩ rất là nhiều 6 tháng để mình suy nghĩ cái chuyện có về không, bởi vì mình biết, bạn biết là ngay từ đầu cái chuyện cái tư duy của mình nó không hợp với gia đình đó. Cái bữa mà sinh nhật con của mình 1 tuổi thì mình về, mình rớt nước mắt luôn, mình rớt nước mắt, và cuối cùng mình quyết định mình về, mình không day dứt, mình gạt hết. Khi mình điện cho bố mình có hỏi mình về, mình muốn về đấy, thì bố mình, ba đẻ của mình ấy, thì có nói với mình như thế này: con mà về đấy thì con tự đào nấm mồ con chôn con rồi. Thì bố mình chỉ nói vậy thôi, còn cái quyết định của con thì bố cũng tôn trọng, đấy là cuộc sống của con. Thì mình quyết định mình về. Cái chi tiết là khi mà đứa con của mình nó thôi nôi ấy, thì có tổ chức mấy bàn ăn ngoài hàng, thì mời anh em bạn bè đến, nhưng mà thằng con nhà mình ra đấy thì nó cứ khóc từ đầu đến cuối, nó không chịu ra ngoài, nó cứ ra ngoài nó gặp người lạ nó khóc. Thì mình cảm thấy là ông bà nuôi dạy nó hơi sai lệch, thì mình về mình muốn chính tay mình là nuôi dạy đứa bé. Trong thời gian đấy thì thực sự là vợ mình kiếm được nhiều tiền, thì vợ mình rất là vô tâm với chồng con, nói thật như vậy. Vợ chồng, bạn biết là mình về mà cô ấy không có cái có chút thời gian nào đấy là dành cho mình với con ấy tự chơi với nhau từ sáng đến trưa đến tối, rồi mình đi cô ấy không tiễn. Nói chung là cái tình cảm cả vợ chồng nó rất là nhạt. Mình về thì làm công việc của một người đàn bà luôn, nói chung là lau dọn nhà cửa, quét nhà, làm nhà, nói chung là những cái công việc nội trợ, bếp núc, nhà cửa là mình làm sạch. Cả cái chuyện chăm con luôn, ông bà và mọi người có cái kiểu coi thường mình, giống như kiểu mà lúc đấy trong suy nghĩ người ta là mình về đây kiểu ăn bám ấy. Thỉnh thoảng này kiểu nói bóng nói gió là thằng chồng mà không no được cho vợ cái này cái kia, mà để vợ phải vất vả thế này thế nọ đó. Có một đêm là con mình bị sốt thì mình phải thức 3 đêm liền để bế con. Nó sốt là cứ đêm nó khóc, mình không thể rời lại nổi mình. Cái đêm đấy thì mệt quá, mình nói là thôi em bế con cho anh. Mình thức 3 đêm liên tiếp, bạn hiểu là nó mệt mỏi đến cỡ như nào. Em bế con cho anh xíu, anh nằm tí, anh thử thấy rất là mệt. Và vợ mình cũng vẫn bế bình thường, nhưng mà thằng con nó không chịu. Nó càng bế, vợ mình càng bế nó càng khóc. Nói chung vợ mình với đứa con của mình thì nó chẳng khác gì hai người xa lạ, nói thật là như vậy. Nó không có tình cảm, bởi vì từ bé mang tiếng là mẹ thôi, nhưng mà vợ mình không biết chăm con. Thì cũng do là vợ mình có ít thời gian dành cho con, thì mình nói là em làm sao làm, chứ bây giờ em bế con mà con nó cũng không có theo như này thì em phải xem lại cái cách làm mẹ của mình góp ý vậy thôi. Vợ mình nó trách móc bảo suốt ngày làm việc vất vả kiếm tiền gánh vác gia đình, rồi bây giờ lại trách móc này nọ, rồi nó bỏ về bên nhà ngoại nó. Thì sáng hôm sau ông bà ngoại đến đây chửi mình một te tua vậy đó.
xong đưa con mình vào trong đó. Thì mình bảo là tối mình vào mình đón về, thì ông bà đánh mình luôn, ông ngoại đánh mình luôn. Thì mình vẫn đứng im cho đánh, mình chẳng nói gì. Xong lúc mình nói là ông bà cứ đưa con này, con cho cháu nó về, thì ông đòi gọi công an đó bắt mình, thì ông cầm dao. Nói chung là cái mâu thuẫn gia đình nó rất là gay gắt. Vợ chồng thì cứ như vậy, lúc gia đình thì cứ trách mình là thằng đàn ông thế này thế nọ thế kia. Rồi. Đấy, đại khái nó như vậy. Và bây giờ thì không có chịu xuống dưới đây. Thì nhưng mà mình bảo nếu không xuống được thì anh không về đánh ở được, thì có cách duy nhất hai đứa thì ly dị thôi. Thì mình có gửi đơn về rồi. Mình gửi đơn về thì có lẽ là vì cái thể diện, mình nghĩ là vì cái thể diện của gia đình nhà họ nên họ mới không muốn là mình hai đứa ly dị, bởi vì người ta sợ xấu mặt thôi. Nó thật là như vậy. Đấy là câu chuyện của mình. Mình sẽ nhìn theo cái hướng của mình để mình nói cho Bill. Có thể là vợ mình kể cho Bill thì vợ mình sẽ kể kiểu khác, hoặc ông bà mỗi người có đây là mình. Em hiểu, anh yên tâm cái đấy em hiểu. Bây giờ như thế này. Rồi. Anh lên show của em để chia sẻ với em và lắng nghe em nói, đúng không ạ? Trước khi em chia sẻ với anh sau đây, em muốn anh hiểu cho em vài điều. Thứ nhất, em sẽ nói quan điểm cá nhân của em. Nó có thể làm anh hài lòng hoặc không hài lòng. Ok. Nhưng mục đích của em là làm sao đó, nếu chỉ là giúp một chút cũng được, là gia đình của anh sẽ quay trở lại với nhau. Đầu tiên, anh nói là anh có một cái mối tình rất là dài, bạn bè ngưỡng mộ, hai người đến với nhau, không lấy anh thì lấy ai, lấy kia. Em rất hiểu cái tâm tư đấy của anh. Ở khía cạnh, góc cạnh nào đó, em rất hiểu. Bây giờ anh nói là anh thương con, anh thương vợ, nó quấn anh thương nó, em có thể hình dung được ra cái thương của anh. Nhưng bây giờ em hỏi anh, nó xuống Sài Gòn với anh có muốn nó được đi học tử tế không? Nó đi học về, anh có muốn nó được một cái miếng cơm nóng hổi, một cái miếng thịt từ siêu thị tử tế không? Anh có muốn hộp sữa nó uống là cái loại có nhiều dinh dưỡng không? Sữa đặc cũng pha nước nóng cũng uống được mà anh. Đấy, em không bảo anh không làm được, em chỉ đang hỏi thôi. Nếu như tất cả các câu trả lời của anh cho em đều là có, anh muốn có điều đó. Nếu anh nói anh lo được, em cũng cảm thấy thoải mái trong em nhé. Nếu anh nói là thôi cũng khó khăn, hai vợ chồng ở đồng cam cộng khổ, rồi từ từ tiến lên. Thế nhưng ok, vợ anh theo anh luôn xuống đây, sáng ngày mai ngủ dậy, vợ anh chấp nhận chịu khổ với anh. Bây giờ nào, ok, việc gì tôi đi làm với ông. Con anh điều đầu tiên ngủ dậy nó không phải bảo bố ơi, bố mẹ thật là tuyệt vời vậy, bố mẹ thật là hoành tráng vãi, hai người đồng cam cộng khổ, tát biển Đông cũng cạn, thuận vợ thuận chồng luôn. Con đói ăn cái gì? Một cái bánh mì vớ vẩn, không có thịt, chỉ mua từ lò thôi, mà mua số lượng lớn nhá, là 3.000 một ổ. Về tự rán một quả trứng hay cho tí ruốc thôi, giúp anh tự làm cũng được. Thì một buổi sáng cũng phải mất cho nó 5.000. Một tháng chỉ riêng tiền ăn sáng thôi là 150.000. Ok, thôi được rồi, con nhịn. Vì mẹ hình ảnh bố mẹ ra ngoài kia kiếm hôm nay về bao nhiêu tiền con không biết. Chưa, hai anh chị cần đéo ăn nhiều thì mẹ một ly trà đá, mỗi đứa gặp cái bánh mì thì mẹ tiếp tục, biết đâu ngày mai đổi đời. Con anh ở nhà ai trông? Nếu có người trông, tiền đâu? Nếu không có người trông thì phải có người khác, là ông bà cô dì chú bác hoặc bất kỳ một ai đó xuống đây trông phụ, không cần tiền cũng được, nhưng đổi lại chỗ ở đâu, đến bữa thức ăn đâu. Em không nói là anh không làm được, chỉ đây là những câu hỏi nó phải có câu trả lời cho việc anh muốn vợ con anh xuống. Em không cố gắng tỏ ra mình thông thái, em cũng không cố gắng tỏ ra mình hiểu biết, vì em còn chưa lấy vợ cơ mà. Nhưng để em nói một cái chiều hướng khác cho anh, đàn ông cũng có cái khổ riêng, em hiểu. Để trả lời có cho tất cả những câu hỏi đó rồi, đầy đủ không thiếu một cái gì nữa rồi. Đi có người chở, thức ăn mua thoải mái, về có người nấu giúp việc, nấu dọn dẹp, thẻ cầm hẳn một cái, tiền trong thẻ không cần phải nghĩ, tất cả mọi thứ đều hề, không còn thiếu gì. Anh bảo là điện thoại này cái kia, đây đầy đủ hơn cả thế cả. Sao? Đéo thích phải lo việc nhà, éo thích phải chăm con, éo thích phải lo bố mẹ hai bên, éo thích phải làm cái gì cả, chỉ bản thân thôi. Phải hôm nay phải móng tay, mai phải móng chân, quần áo phải đẹp, phải ra ngoài phải hoành tráng. Có xấu không anh? Không xấu, vẫn là một người phụ nữ. Nên anh cũng đừng nghĩ rằng là anh cứ lao ra ngoài kiếm tiền, làm bất kỳ một cái hành động gì để kiếm hàng trăm triệu, hàng tỷ đồng
là vợ anh sẽ nghe theo anh, rồi vợ anh sẽ chấp nhận anh. Nó không phải như vậy. Anh à, đúng, không chỉ mình anh. Có nhiều câu chuyện của những người đàn ông gọi cho em. Có người khi nhắn tin cho em, họ còn muốn nhảy cầu tự tử vì phát hiện ra vợ mình có người khác. Em chỉ nói với họ như thế này: em không ở đấy, em không giữ anh được. Nhưng nếu như anh có thể dừng lại, đi xuống và nói chuyện với em một chút là chuyện chính xác là như thế nào, và nếu như đứa con gái của anh nó xứng đáng có nhiều cơ hội hơn cái việc là anh nhảy cầu, thì anh hãy bình tĩnh lại. Và sau đó thì tất nhiên chuyện vẫn được xử lý, em không tiện cả ra ở đây. Nhưng anh thấy không, cuộc sống nó không phải như anh nói. Anh trước khi anh kể câu chuyện của anh nói với em anh là người có tính bay bổng một chút, đi học nhạc rock này kia. Em ghi nhận em này, em cực kỳ bay bổng, nhưng cách nói chuyện của em nó cực kỳ gọi là thực tế và gọi là sát tận dạt trong đất. Nhưng em bay bổng sao biết không? Cái gì cũng ham làm. Em á mê việc hơn cả mê gái. Để mà nói là một người đàn ông có đam mê như nào với công việc rồi lãng mạn, tất cả những điều đấy mỗi một người đều có một cá tính. Nhưng quay trở lại khi nó là một mối quan hệ giữa một người đàn ông với một người phụ nữ thì nó luôn luôn thực tế anh ạ. Nó luôn luôn rất cần sự rõ ràng. Thế nếu là anh và nếu như anh nghe em buổi tối nay, buổi ngày mai, một tuần nữa, anh cứ bình tĩnh. Anh đừng nghĩ về chuyện hai vợ chồng có ly dị không. Hai vợ chồng có phải là không thể ly dị vì cái nhà đấy nó giữ thể diện, chứ nó chả cần mẹ gì mình nữa. Nó đặt ra lý do để mà mình đéo thể được ở bên cạnh vợ mình, ở bên cạnh con mình. Không cần anh. Cái quan trọng nhất bây giờ ấy, anh biết là gì không? Là anh. Nó có thể là một đêm nay, nó có thể là một ngày nữa, nó có thể là một tuần nữa. Nhưng nếu như ngày mai, nếu đến một ngày ở đó anh mở cửa ra, anh bước chân ra ngoài, tôi lãng mạn, tôi bay bổng, tôi bất kỳ một cái nào đó, tôi đã từng kiếm được 100 triệu, 150 triệu, tôi kiếm được bay, không quan trọng. Ngày hôm nay tôi sẽ tìm được cái con đường, được cái công việc, được bất kỳ một cái gì, chỉ để vợ con tôi có lý do được yên tâm. Không quan trọng bố mẹ vợ nói gì, quan trọng tôi có cái gì để con tôi lớn lên và nó nghĩ rằng hay, bố tao đã làm tất cả những gì có thể, kể cả là ly dị rồi, để khi kể cả ly dị rồi, vợ anh sẽ ghi nhận rằng anh đã làm tất cả những gì có thể. Chứ không phải bảo là chuyện tiền nhá. Người ta 8.000 tỷ chia nhau vẫn còn chưa đủ. Để ngày mai bố mẹ vợ của anh xuống đây, kể cả ký đơn ly dị ra tòa rồi, vẫn nói là thằng đó Tuấn đã làm tất cả những gì có thể và nó đã sống trọn vẹn, chữ nghĩa, chữ tình, xứng đáng là một người chồng, xứng đáng là một người bố. Anh bước ra khỏi cái phiên tòa đó là một người đàn ông. Anh đã làm tất cả những gì có thể, trọn tình, trọn nghĩa. Anh hãy tự làm cho bản thân anh trọn vẹn trước. Còn được lại từ người trong xã hội hay không, nó còn tùy duyên số. Vợ anh trách anh trách vợ anh. Ai cũng đúng, ai cũng đã hết lòng, ai cũng đã là cái tôi của tôi, ai cũng đã trong cái đêm hôm đấy, tôi 3 đêm. Cô ấy thì tôi cả ngày rồi, ngày nào tôi cũng phải lo. Có những ngày kiếm 50 triệu. Về đến nhà rồi, ai chả muốn được bộc lộ ở anh. Đúng, anh bị nói là không mua được cái máy giặt cho vợ, anh nhịn. Nhưng anh à, để vợ anh bán được từng đấy hàng, nó là bao nhiêu câu ơi của những thằng này thằng kia, nó là bao nhiêu cái chửi rủa của những cái con mẹ mua hàng dở hơi thì phải hãm lâu. Anh có biết mua hàng online nó mệt mỏi như nào? Rồi cái vấn đề của Bill thì mình hiểu hai cái vấn đề. Thứ nhất là Bill muốn mình chứng tỏ cái bản thân của mình, đúng không? Về cả cái chuyện mà Bill nói là mình làm hết sức có thể để không ai có thể trách mình là thế này thế kia rồi. Ok, và thứ hai là anh nghĩ xa hơn thế một tí nữa đi. Anh nghĩ xa hơn là mình hãy làm hết tất cả những gì có thể, không phải là để mọi người không trách được mình. Rồi kể cả bản thân mình luôn, đúng không? Đúng, chính xác, mà bản thân mình này, mình cảm thấy nhẹ lòng, mình đã làm tất cả những gì có thể.